cáo Quy kể về thời điểm phát hiện nạn nhân tử vong trên xe. Đúng 13 giờ 40 phút thì phiên xét xử buổi chiều ngày đầu tiên bắt đầu. Tại phiên xử buổi chiều thì bị cáo Nguyễn Bích Quy khai trước thời điểm làm nhân viên đưa đón của trường Gateway thì bà này đã từng làm công việc đưa đón cho học sinh trường PC trên thành phố Hà Nội. Tuy nhiên thì việc làm nhân viên đưa đón tại trường PC khác rất nhiều so với quy cách làm việc tại trường Gateway. Và tại thời điểm làm cho trường PC thì khi các học sinh xuống xe thì sẽ có 2 người kiểm tra đứng ở hai bên xe để kiểm đếm các học sinh. Và trước buộc khai báo thì nam tài xế Doãn Quý Phiến khai lái xe từ năm 1995. Và trong vụ án trên thì bị cáo đã bị thu giữ chiếc xe ô tô 16 chỗ, giấy tờ xe và bằng lái xe. Ông Lê Đoàn, phó giám đốc công ty Ngân Hà cho biết, mặc dù bị cáo Quy đã làm nhân viên đưa đón cho trường Gateway một thời gian, nhưng cả hai bên thì chưa ký hợp đồng. Lý do chưa ký hợp đồng là do giữa nhà ông Đoàn và nhà bị cáo Quy gần nhau, và bà này thì cũng đã từng có kinh nghiệm 1 năm làm nhân viên đưa đón cho trường PC. Việc bà Quy làm nhân viên đưa đón học sinh trường Gateway là do một nhân viên trong công ty ngân hàng nghỉ phép, do chị này ở nhà chăm sóc người ốm nên bà Quy đi làm thay. Và trong 4 ngày đầu bà Quy đi làm đều có người hướng dẫn về việc đưa đón học sinh. 14 giờ thì luật sư bào chữa cho bị cáo Doãn Quý Phiến đặt câu hỏi với các bị cáo và người tham gia tố tụng khác trong vụ án. Và sau đó thì một vị luật sư đặt câu hỏi đối với phó giám đốc công ty Ngân Hà về việc quen biết tài xế Doãn Quý Phiến bao lâu thì hai bên ký hợp đồng với nhau. Ông Lê Đoàn, phó giám đốc công ty Ngân Hà nói không nhớ rõ thời gian bao lâu thì hai bên ký hợp đồng với nhau. Ông Đoàn cũng nêu quan điểm của mình về việc tài xế Phiến chỉ có trách nhiệm lái xe đưa các học sinh đến lớp và về đến nhà an toàn. Luật sư bào chữa cho bị cáo Doãn Quý Phiến đặt câu hỏi với người đưa đón Nguyễn Bích Quy về việc có biết tài xế Phiến chỉ có trách nhiệm đưa đón học sinh hay không. Bị cáo Bích Quy trả lời mới đi làm nên không biết việc này. Và trả lời các câu hỏi của luật sư bào chữa cho bản thân thì bị cáo Nguyễn Thị Thúy khai rằng từ ngày xảy ra vụ án thì bản thân luôn thành khẩn khai báo về vụ án. Sau khi xảy ra vụ án thì nữ giáo viên đã đàm phán về việc đền bù cho gia đình nạn nhân Long và thời điểm này thì đã đền bù hoàn thành. Luật sư Nguyễn Thanh Sơn bào chữa cho bị cáo Nguyễn Bích Quy đặt câu hỏi về thân chủ của mình về việc đưa đón học sinh ở trường PC, tức là trường bà Quy đã từng làm việc, khác với trường Gateway như thế nào. Thì nữ monitor Nguyễn Bích Quy trả lời trường Gateway khác với trường PC ở chỗ khi học sinh vào trường Gateway thì không có người nhận, còn ở trường PC thì khi học sinh xuống xe thì có 2 người đứng hai bên xe để kiểm đếm, và nếu đủ các học sinh thì người đưa đón mới được ký vào biên bản xác nhận. Vào thời điểm ngày 6 tháng 8 là người phát hiện ra nam sinh Lê Hoàng Long trên xe đầu tiên, thì thời điểm phát hiện cháu Long làm chung tư thế tay chân duỗi thẳng, môi đã bị thâm đen. Theo tôi thì khi nhìn thấy nam thanh niên bế cháu Long vào trường, tôi khẳng định cháu Long đã chết bởi chân tay duỗi thẳng và người cứng đờ. Và khi nhìn thấy cháu Long thì tôi đứng lặng và không nói được câu gì bởi quá sợ. Ông Phiến ngồi trên xe, sau đó mới đi xuống ra khỏi xe một tí, bà Quy khai. Bà Quy khẳng định rằng vào chiều ngày 6 tháng 8 thì mới nhìn thấy trên ô tô có quả bóng. Và thời điểm mở cửa xe vào chiều ngày 6 tháng 8 thì rèm ở chỗ bà Quy ngồi và rèm cửa xe đối diện chỗ ngồi đều đóng. Và tại thời điểm buổi sáng thì rèm cửa ở hai khu vực này đều mở. Sau đó thì luật sư bào chữa cho bị cáo Nguyễn Bích Quy đặt câu hỏi với tài xế Phiến về việc vào chiều ngày 5 tháng 8 ông có mở cửa xe để kiểm tra trong xe hay không. Thì tài xế Phiến đáp chiều ngày 5 tháng 8 thì có mở cửa xe sau để kiểm tra xem xe có rác bên trong xe hay không. Ngày 5 tháng 8 thì ông Phiến không biết học sinh nào đã mang quả bóng bay lên xe. Và trong hợp đồng với công ty Ngân Hà, nam bị cáo chỉ có trách nhiệm lái xe an toàn và không có trách nhiệm gì đối với các học sinh. Tài xế này thì cũng chưa biết số tiền mà công ty Ngân Hà đã trả cho mình là như thế nào. Và trong thời gian trước khi đưa đón học sinh trường Gateway thì ông Lê Đoàn, phó giám đốc công ty Ngân Hà, có đưa ông Phiến đi tham quan qua một lượt các địa chỉ đưa đón học sinh. Trên xe của tài xế Phiến thì không lắp camera hành trình theo đúng quy định. Tài xế cũng thừa nhận việc không lắp camera là không đủ điều kiện để hoạt động. Sau khi đóng cửa xe vào sáng ngày 6 tháng 8 thì nam tài xế về nhà ăn trưa ở nhà và ngủ trưa luôn tại nhà. Về việc sau khi ra khỏi cổng trường có đi ăn sáng hay là uống trà đá hay không thì ông Phiến không nhớ bởi thời gian xảy ra vụ việc đã quá lâu. Và khi điều khiển xe di chuyển từ Học viện Báo chí và Tuyên truyền đến trường Gateway để đón các học sinh vào chiều ngày 6 tháng 8 thì ông Phiến không nhớ có đạp phanh hay là già phanh hay không. Và trước nhiều câu hỏi của luật sư Thanh Sơn thì tài xế Doãn Quý Phiến nói ông hỏi nhiều quá tôi không trả lời.
Và nếu hỏi tiếp thì tôi có luật sư, ông có thể hỏi luật sư của tôi. Sau đó thì luật sư bào chữa cho bị cáo Bích Quy tiếp tục đặt câu hỏi với tài xế Phiến, nhưng nam tài xế này từ chối trả lời. Và kết thúc phần đặt câu hỏi với bị cáo Doãn Quý Phiến, luật sư Nguyễn Thanh Sơn tiếp tục đặt câu hỏi với nữ giáo viên Nguyễn Thị Thúy. Viện kiểm sát đề nghị mức án cho các bị cáo. Sau ít phút nghỉ giải lao thì hội đồng xét xử chuyển sang phần tranh luận. Trước khi bước vào phần tranh luận thì đại diện viện kiểm sát đọc bản luận tội đối với các bị cáo. Và trong bản luận tội nêu rõ bị cáo Nguyễn Bích Quy đã không kiểm tra xe ô tô trước khi xong việc. Tài xế Phiến sau khi rời xe xong đã không kiểm tra lại xe. Còn nữ giáo viên Nguyễn Thị Thúy thì không thực hiện trách nhiệm của giáo viên chủ nhiệm khi cháu Lê Hoàng Long không đến lớp, nhưng lại không thông báo cho gia đình cháu bé biết. Chính vì những vi phạm nghiêm trọng trên thì các bị cáo đã khiến cháu bé Lê Hoàng Long bị bỏ quên trên xe và tử vong thương tâm. Quá trình điều tra thì cơ quan điều tra đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ như là khám nghiệm tử thi, khám nghiệm hiện trường. Việc thực hiện điều tra của cơ quan điều tra cho thấy có sự tham gia của viện kiểm sát và luật sư bào chữa. Đại diện viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Bích Quy 20 đến 24 tháng tù về tội vô ý làm chết người. Bị cáo Doãn Quý Phiến bị đề nghị tuyên mức án từ 15 đến 18 tháng tù về tội vô ý làm chết người. Bị cáo Nguyễn Thị Thúy bị xử phạt từ 12 đến 15 tháng tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Ngoài ra bị cáo Thủy còn bị đề nghị cấm đảm nhiệm chức vụ 1 năm. Tranh luận nảy lửa giữa viện kiểm sát và các luật sư. Trong phần tranh luận kéo dài gần 2 tiếng đồng hồ thì các luật sư và đại diện viện kiểm sát tranh tụng với các quan điểm của luật sư bào chữa cho các bị cáo về nội dung vụ án. Trước đó thì đại diện Trường Gateway đã đề nghị hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo Nguyễn Thị Thủy. 18 giờ 30 phút thì anh Lê Văn Sơn bật khóc sau khi nghe phần bào chữa của các luật sư. Anh nói rằng con trai anh Lê Hoàng Long là niềm tự hào, hạnh phúc của gia đình. Đồng thời anh cũng đề nghị hội đồng xét xử áp dụng mức hình phạt cao nhất đối với hai bị cáo Nguyễn Bích Quy và Doãn Quý Phiến. Các bị cáo ở đây đã hoàn toàn không có trách nhiệm. Đặc biệt là việc đưa đón của bị cáo Quy và ông Phiến thể hiện rất rõ trong hồ sơ và trách nhiệm của cả hai bị cáo này về việc đưa đón giao nhận đảm bảo an toàn. Tuy nhiên thì trong tất cả các quá trình, phía bị cáo Quy đã đẩy trách nhiệm cho bị cáo Phiến và bị cáo Phiến thì lại đẩy trách nhiệm cho bị cáo Quy. Ở đây thì tôi thấy chưa có nhận thức rõ ràng về việc làm khi đã xảy ra sự việc cực kỳ nghiêm trọng và tước đi mạng sống của con trai tôi. Tôi ý kiến ngắn gọn yêu cầu tòa xem xét có mức hình phạt cao nhất đối với bị cáo Phiến và bà Quy, vì đây là những người trực tiếp đã gây ra cái chết của con tôi để cho an toàn cho xã hội, và những người tham gia vào việc đưa đón học sinh, đặc biệt là những người chăm sóc học sinh nhỏ có trách nhiệm hơn, anh Sơn buồn bã nói trước tòa. Các bị cáo đứng lên nói lời sau cùng và nữ giáo viên bật khóc. 20 giờ 10 phút thì hội đồng xét xử yêu cầu các bị cáo đứng trước bục khai báo, và cả ba bị cáo cho biết không có ý kiến gì về phần tranh luận với viện kiểm sát. Sau đó thì hội đồng xét xử kết thúc phần tranh luận chuyển sang phần nghị án. Trước khi nghe nghị án thì các bị cáo được nói lời sau cùng. Đứng trước bục khai báo thì bị cáo Nguyễn Bích Quy nói rằng mình không biết nói gì. Còn bị cáo Phiến nói rằng bản thân rất buồn, chỉ biết chia buồn cùng với gia đình cháu Long. Sự việc xảy ra là điều không ai mong muốn, nhưng đã xảy ra rồi. Nam tài xế mong tòa xử nhẹ để các bị cáo có thể quay trở về với gia đình. Và đứng trước bục khai báo thì nữ giáo viên Nguyễn Thúy bật khóc sau khi nói lời sau cùng. Nữ giáo viên vừa nói vừa khóc và xin được cơ hội đến thắp hương trước vong linh của bé Lê Hoàng Long. Sau đó thì hội đồng xét xử chuyển sang phần nghị án. Đồng thời hội đồng xét xử thông báo vào lúc 9 giờ ngày 15 tháng 1 sẽ tiến hành tuyên án. Khi hội đồng xét xử công bố phiên xét xử tạm nghỉ thì nữ giáo viên Thúy khóc lớn, ngã quỵ ngay trước bục khai báo.